Vừa đi vừa ăn. Ui ui ui, vừa ăn mà dính cá luôn, to. Đang ăn dính cá, con này không nhỏ đâu. Bắt thằng luôn rồi. Đáng ăn chịu luôn không? Đâu có thử coi anh. To mò. Hả, phết á. Đưa vào kìa. Được. Con giờ nó chuột tay đó. Mà ăn bằng đó nãy hợp hơn mà.